Nếu bạn đang trồng rau, trồng cây cảnh, làm vườn tại nhà hoặc chăm một vườn cây ăn trái nhỏ, chắc chắn sẽ có lúc bạn gặp một câu hỏi rất quen thuộc. Giữa phân trùng quế và phân compost, loại nào thật sự tốt hơn? Nghe thì đơn giản, nhưng càng tìm hiểu, bạn sẽ càng thấy câu trả lời không hề đơn giản như nhiều người vẫn nghĩ. Có người nói phân trùng quế tốt hơn vì sạch, mịn, giàu dinh dưỡng và bón cây rất an toàn. Người khác lại khẳng định compost mới là lựa chọn bền vững vì nó cải tạo đất tốt, dùng được số lượng lớn, chi phí lại thấp hơn. Rồi cũng có người nói phân trùng quế là phân hữu cơ cao cấp, còn compost chỉ là rác hữu cơ đã mục. Nhưng thật ra, nếu chỉ nhìn theo cách đó, chúng ta rất dễ hiểu sai. Trong làm vườn, không phải cái gì đắt hơn thì tốt hơn, không phải cái gì được quảng cáo nhiều hơn thì hiệu quả hơn, và cũng không phải loại phân nào nghe cao cấp hơn thì phù hợp với mọi loại cây. Cây không cần thứ đắt nhất, cây cần thứ đúng nhất. Đất cũng vậy, đất không cần bạn đổ vào thật nhiều phân. Đất cần được nuôi đúng cách, đúng thời điểm và đúng nhu cầu của từng giai đoạn phát triển. Vậy phân trùng quế và phân compost khác nhau ở đâu? Loại nào nên dùng cho rau ăn lá, loại nào nên dùng cho cây ăn trái, loại nào hợp với cây trồng trong chậu và loại nào phù hợp để cải tạo đất xấu, đất chai cứng, đất bạc màu? Đừng vội chọn đáp án, bởi nếu chọn quá nhanh, rất có thể bạn sẽ dùng đúng loại phân nhưng lại sai mục đích. Và đó là lý do trong bài này chúng ta sẽ không chỉ hỏi loại nào tốt hơn. Thay vào đó, chúng ta sẽ hỏi một câu quan trọng hơn. Đất của bạn đang cần gì? Cây của bạn đang ở giai đoạn nào? Và loại phân nào giải quyết đúng vấn đề đó? Khi trả lời được câu này, lựa chọn sẽ rõ ràng hơn rất nhiều. Trước tiên, hãy bắt đầu với phân compost. Phân compost là sản phẩm được tạo ra từ quá trình phân hủy các vật liệu hữu cơ. Đó có thể là lá cây, cỏ khô, rơm rạ, vỏ rau củ, xác bã thực vật, phụ phẩm nông nghiệp hoặc phân chuồng đã xử lý. Qua thời gian, dưới tác động của vi sinh vật, nhiệt độ, độ ẩm và không khí, những vật liệu hữu cơ này dần được phân giải thành một dạng mùn hữu cơ ổn định hơn, tơi hơn và dễ đưa trở lại đất hơn. Nói một cách dễ hiểu, compost là cách chúng ta biến những thứ tưởng như bỏ đi thành một nguồn vật liệu quý để nuôi đất. Nhưng điểm quan trọng nằm ở đây, compost không nên được hiểu đơn giản là một loại phân bón mạnh, bón vào là cây bật lên ngay. Giá trị lớn nhất của compost nằm ở việc cải tạo đất. Nếu đất của bạn bị chai cứng, nứt nẻ, khó thấm nước hoặc tưới xong nước trôi rất nhanh, compost có thể giúp đất giữ ẩm tốt hơn và có cấu trúc ổn định hơn. Nếu đất quá nghèo hữu cơ, đất trồng lâu năm bị bạc màu, cây lên yếu, rễ phát triển kém, compost có thể giúp bổ sung vật chất hữu cơ và tạo môi trường tốt hơn cho hệ vi sinh vật trong đất. Nếu đất quá rời rạc, cát nhiều, không giữ phân, không giữ nước, compost có thể giúp đất có độ sống hơn. Hãy hình dung đất giống như một căn nhà. Cây là người sống trong căn nhà đó. Phân bón giống như thức ăn. Nhưng nếu căn nhà bị hỏng nền, tường nứt, mái dột, thì dù bạn có đưa thức ăn ngon đến đâu, người sống trong đó cũng khó mà khỏe mạnh lâu dài. Compost chính là thứ giúp sửa lại phần nền đó. Nó làm đất tơi hơn, giúp đất có khả năng giữ nước tốt hơn, giúp đất giữ dinh dưỡng tốt hơn, giúp rễ cây có môi trường phát triển dễ chịu hơn, và quan trọng hơn, nó tạo điều kiện cho hệ sinh vật đất hoạt động. Đó là lý do trong các vườn lớn, luống rau, vườn cây ăn trái hoặc những khu đất đã canh tác nhiều năm, compost thường rất có giá trị. Bởi khi làm vườn diện tích lớn, bạn phải chăm cả nền đất, chứ không chỉ chăm từng gốc cây riêng lẻ. Đất khỏe thì cây mới khỏe, đất sống thì rễ mới sống. Rễ khỏe thì cây mới hấp thu dinh dưỡng tốt, và khi cây hấp thu tốt, bạn mới thấy sự khác biệt thật sự. Nhưng compost không phải lúc nào cũng hoàn hảo. Có một sai lầm rất phổ biến là thấy vật liệu hữu cơ đã mục một phần, có màu sẫm, nhìn giống đất, rồi nghĩ rằng đó là compost tốt. Thực tế, compost phải đủ hoai, đủ ổn định, không còn mùi hôi nồng, không còn nóng. Nếu compost còn non, còn đang phân hủy mạnh, nó có thể gây ra nhiều vấn đề. Nó có thể làm cây bị sốc, gây nóng rễ, làm thiếu đạm tạm thời, hoặc kéo theo mùi hôi, côn trùng, hạt cỏ dại và mầm bệnh. Vì vậy, khi nói compost tốt, chúng ta đang nói đến compost đã hoai mục tốt, không phải bất kỳ đống rác hữu cơ nào đã mục dở. Đến đây, bạn có thể thấy compost giống như một người thợ âm thầm. Nó không lúc nào cũng tạo hiệu ứng cây xanh bật lên sau vài ngày, nhưng nó làm một việc rất quan trọng, cải tạo nền sống của cây. Bây giờ, hãy chuyển sang phân trùng quế, loại phân được rất nhiều người trồng cây tại nhà yêu thích.
Phân trùng quế được tạo ra thông qua quá trình trùng quế ăn và tiêu hóa chất hữu cơ. Sau khi đi qua hệ tiêu hóa của trùng, vật liệu hữu cơ được thải ra dưới dạng phân mịn, tơi, thường có màu sẫm, kết cấu nhẹ và dễ phối trộn. Nếu compost giống như nền móng của ngôi nhà, thì phân trùng quế giống như một loại dinh dưỡng tinh và một lớp hỗ trợ rất tốt cho vùng rễ. Điểm mạnh đầu tiên của phân trùng quế là nó thường rất dễ dùng. So với nhiều loại phân hữu cơ khác, phân trùng quế nếu được xử lý đúng thường ít gây nóng cây, ít mùi, dễ bón cho cây trong chậu, cây cảnh, rau sạch, cây con hoặc cây đang phục hồi sau một giai đoạn yếu. Điểm mạnh thứ hai là phân trùng quế có kết cấu mịn và nhẹ. Điều này rất quan trọng với cây trồng trong chậu vì bộ rễ trong chậu bị giới hạn không gian. Nếu giá thể quá bí, quá nặng hoặc thoát nước kém, rễ cây rất dễ bị yếu. Phân trùng quế khi phối trộn hợp lý có thể giúp giá thể giàu hữu cơ hơn, giữ ẩm tốt hơn và thân thiện hơn với rễ. Điểm mạnh thứ ba là nó thường được đánh giá cao vì có vi sinh vật có lợi, chất hữu cơ và dinh dưỡng tương đối dễ tiếp cận. Chính vì vậy, nhiều người trồng rau tại nhà rất thích dùng phân trùng quế. Bạn trồng rau cải, rau muống, xà lách, mồng tơi, rau thơm trong thùng xốp. Phân trùng quế rất tiện. Bạn trồng cây cảnh trong chậu, nó cũng rất dễ dùng. Bạn ươm cây con, giâm cành, phục hồi cây dừa thay chậu. Phân trùng quế cũng là một lựa chọn khá an toàn nếu dùng đúng tỷ lệ. Nhưng vì nó dễ dùng và được quảng cáo nhiều, nên nhiều người bắt đầu nghĩ rằng nó tốt nhất cho mọi trường hợp. Và đó lại là một hiểu lầm. Phân trùng quế tốt, nhưng không có nghĩa là nó thay thế được mọi thứ. Nếu bạn có một khu đất lớn đã bạc màu nhiều năm, đất cứng như bê tông, đất thiếu hữu cơ nghiêm trọng, chỉ rải một ít phân trùng quế là chưa đủ. Nếu bạn cần cải tạo cả một vườn rộng, chỉ dùng phân trùng quế có thể khiến chi phí tăng rất cao. Nếu cây đang thiếu một dinh dưỡng cụ thể ở mức nghiêm trọng, phân trùng quế cũng chưa chắc giải quyết đủ nhanh và đủ chính xác. Nói cách khác, phân trùng quế là một công cụ rất tốt, nhưng nó không phải chiếc chìa khóa vạn năng. Vậy đến đây, câu hỏi ban đầu bắt đầu thay đổi. Không còn là phân trùng quế tốt hơn hay compost tốt hơn nữa. Câu hỏi đúng hơn phải là chúng tốt ở điểm nào và nên dùng trong hoàn cảnh nào? Hãy so sánh từng khía cạnh. Về mục đích chính, compost mạnh ở cải tạo đất, còn phân trùng quế mạnh ở hỗ trợ vùng rễ và bổ sung dinh dưỡng hữu cơ nhẹ nhàng. Về tốc độ cảm nhận hiệu quả, phân trùng quế thường dễ tạo cảm giác cây ổn hơn trong các mô hình nhỏ như chậu cây, thùng rau, cây cảnh, cây con, vì nó mịn, dễ dùng và dễ tiếp xúc với vùng rễ. Compost thì hiệu quả thường thiên về dài hạn hơn. Bạn dùng compost để làm đất tốt lên qua thời gian, chứ không nên kỳ vọng nó giống một liều phân kích cây mạnh. Về chi phí, compost thường có lợi thế nếu bạn tự làm được hoặc cần dùng số lượng lớn. Với vườn rộng, luống trồng lớn, cây ăn trái hoặc đất cần cải tạo định kỳ, compost thường kinh tế hơn. Phân trùng quế thường có giá cao hơn, nhưng với chậu cây, thùng rau, cây cảnh hoặc quy mô gia đình, nó vẫn rất đáng cân nhắc. Về độ tiện dụng, phân trùng quế thường thắng. Nó dễ bón, ít mùi, dễ phối trộn, phù hợp với người mới trồng cây. Compost thì cần quan sát kỹ hơn. Đã hoai chưa? Nguồn nguyên liệu có sạch không? Có lẫn tạp chất không? Có còn nóng không? Về khả năng cải tạo đất lâu dài, compost có lợi thế rõ ràng hơn. Vì nó thường được dùng với khối lượng lớn hơn, phủ rộng hơn, tác động trực tiếp đến cấu trúc đất và lượng hữu cơ trong đất. Còn phân trùng quế tuy cũng tốt cho đất, nhưng vì giá thành cao hơn, người ta thường dùng như một phần bổ sung, không phải giải pháp cải tạo đại trà cho toàn bộ nền đất. Bây giờ, hãy đi vào từng trường hợp cụ thể. Nếu bạn trồng rau ăn lá tại nhà, ví dụ rau cải, xà lách, rau muống, cải ngọt, mồng tơi, tía tô, húng quế, hành lá, thì nên chọn loại nào? Trong trường hợp này, phân trùng quế rất phù hợp. Rau ăn lá thường có chu kỳ ngắn, bộ rễ không quá sâu, và người trồng tại nhà thường dùng thùng xốp, chậu nhựa, khay trồng hoặc luống nhỏ. Phân trùng quế giúp giá thể tơi hơn, sạch hơn, dễ dùng hơn và khá an toàn với cây non. Nhưng nếu giá thể ban đầu quá nghèo hữu cơ hoặc đất trong hùng đã dùng đi dùng lại nhiều vụ, bạn vẫn nên bổ sung compost hoai mục để tái tạo lại nền giá thể. Sau đó mới dùng phân trùng quế như một phần dinh dưỡng bổ sung. Nói ngắn gọn, trồng rau tại nhà, phân trùng quế rất tiện. Nhưng nếu đất đã cũ, hãy phục hồi đất bằng compost trước. Nếu bạn trồng cây cảnh trong chậu, ví dụ trầu bà, monstera, kim tiền, lưỡi hổ, hoa hồng chậu, thì câu trả lời cũng tương tự.
Với cây chậu, phân trùng quế có lợi thế lớn. Không gian rễ bị giới hạn nên người trồng cần một loại phân dễ kiểm soát, ít mùi, không gây xáo trộn quá mạnh cho cây. Bạn có thể rải một lớp mỏng trên mặt chậu hoặc trộn vào giá thể. Tuy nhiên, đừng lạm dụng. Cái gì tốt cũng có giới hạn. Nếu cho quá nhiều phân hữu cơ vào chậu, giá thể có thể giữ nước quá lâu, bí rễ hoặc phát sinh nấm, ruồi nhỏ và mùi khó chịu nếu điều kiện thoát nước không tốt. Với cây chậu, nguyên tắc không phải là càng nhiều phân càng tốt. Nguyên tắc là thoáng, sạch, vừa đủ và ổn định. Nếu bạn trồng cây ăn trái như chanh, ổi, xoài, mít, bưởi, cam, quýt hoặc các cây lâu năm khác, câu trả lời sẽ khác. Với cây ăn trái, nền đất rất quan trọng. Rễ cây không chỉ nằm ngay sát gốc mà còn phát triển ra xung quanh. Cây cần một vùng đất đủ tơi, đủ hữu cơ, đủ ẩm và có hệ sinh vật đất khỏe. Trong trường hợp này, compost thường nên được ưu tiên để cải tạo đất định kỳ. Bạn có thể bón compost quanh tán cây, kết hợp phủ gốc, giữ ẩm và bổ sung hữu cơ theo mùa. Phân trùng quế vẫn dùng được, nhưng nên xem nó như phần bổ sung. Phân trùng quế có thể hữu ích khi cây đang phục hồi, sau thu hoạch, sau thay đất, sau giai đoạn suy yếu hoặc khi muốn hỗ trợ bộ rễ. Nếu dùng cả hai, cách hợp lý là compost lo nền đất lâu dài, phân trùng quế hỗ trợ vùng rễ theo từng giai đoạn. Nếu bạn đang xử lý đất xấu, đất chai cứng, đất bạc màu, đất trồng nhiều vụ nhưng cây ngày càng yếu, thì đừng vội mua thật nhiều phân trùng quế. Bạn cần nhìn vào cái vấn đề gốc, đất đang thiếu hữu cơ, thiếu cấu trúc và thiếu độ sống. Khi đó, compost hoai mục thường là lựa chọn nền tảng hơn. Bạn cần đưa hữu cơ trở lại đất, cải thiện cấu trúc đất, tạo điều kiện để đất giữ nước, giữ dinh dưỡng và nuôi hệ vi sinh. Phân trùng quế có thể bổ sung sau. Giống như bạn muốn nuôi cá trong một cái ao. Nếu nước ao ô nhiễm, thiếu oxy, đáy ao quá bẩn, thì việc mua thức ăn tốt cho cá cũng chưa chắc giải quyết được vấn đề. Bạn phải xử lý môi trường sống trước. Cây cũng vậy. Trước khi hỏi bón phân gì cho cây, hãy hỏi đất đang ở tình trạng nào. Đến đây, có một điểm rất quan trọng cần nói rõ. Cả compost và phân trùng quế đều là phân hữu cơ, nhưng không có nghĩa là cứ bón nhiều là tốt. Nhiều người nghĩ phân hữu cơ thì an toàn tuyệt đối. Cứ nhiều hữu cơ là cây khỏe, cứ nhiều phân là đất tốt. Điều này không chính xác. Nếu bón quá nhiều, đất có thể mất cân bằng. Nếu vật liệu chưa hoai, rễ có thể bị ảnh hưởng. Nếu giá thể giữ nước quá lâu, cây có thể bị úng. Nếu nguồn phân không sạch, có thể mang theo nấm bệnh, hạt cỏ hoặc tạp chất. Làm vườn bền vững không phải là đổ thật nhiều thứ vào đất, mà là quan sát và bổ sung đúng thứ đang thiếu. Vậy có nên kết hợp phân trùng quế và compost không? Câu trả lời là có, và trong nhiều trường hợp, kết hợp đúng cách còn tốt hơn việc chỉ chọn một loại. Bạn có thể hình dung thế này, compost giống như phần nền, còn phân trùng quế là phần hỗ trợ tinh. Compost xây đất, nuôi đất, làm đất tốt lên từng mùa. Phân trùng quế chăm vùng rễ, bổ sung dinh dưỡng hữu cơ nhẹ nhàng, giúp cây dễ phục hồi hơn. Một bên cải tạo môi trường sống, một bên hỗ trợ cây hấp thu và phát triển. Khi hai thứ này được dùng đúng vai trò, chúng không đối đầu với nhau, chúng bổ sung cho nhau. Ví dụ, khi làm đất trồng rau trong thùng xốp, bạn có thể dùng đất cũ, trộn thêm compost hoai mục để phục hồi hữu cơ. Sau đó, bạn phối thêm một lượng phân trùng quế vừa phải để tăng độ tơi và hỗ trợ cây con. Khi trồng cây trong chậu, bạn có thể dùng compost hoai mục với tỷ lệ vừa phải trong giá thể, rồi định kỳ rải thêm phân trùng quế mỏng trên mặt chậu. Khi chăm cây ăn trái, bạn có thể dùng compost để bón quanh vùng tán, kết hợp phủ gốc giữ ẩm. Còn phân trùng quế có thể dùng vào những giai đoạn cây cần phục hồi hoặc cần chăm rễ kỹ hơn. Nhưng có một điều cần nhớ, không có một công thức cố định cho mọi loại cây. Vì đất mỗi nơi khác nhau, cây mỗi loại khác nhau, khí hậu, độ ẩm, cách tưới, loại chậu, độ thoát nước và ánh sáng đều ảnh hưởng đến cách dùng phân. Người trồng giỏi không phải người nhớ nhiều công thức nhất. Người trồng giỏi là người biết quan sát. Nếu cây xanh nhưng đất bí, hãy xem lại độ thoát nước. Nếu cây vàng lá nhưng đất vẫn ướt lâu, đừng vội bón thêm phân. Nếu cây chậm lớn nhưng rễ yếu, hãy nghĩ đến môi trường rễ trước. Nếu đất khô nhanh, bạc màu, không giữ nước, hãy nghĩ đến hữu cơ và compost. Nếu cây trong chậu cần phục hồi nhẹ nhàng, hãy nghĩ đến phân trùng quế. Bây giờ, chúng ta quay lại câu hỏi ban đầu. Phân trùng quế và phân compost, loại nào tốt hơn? Nếu bạn cần một câu trả lời thật nhanh, thì đây là câu trả lời. Không có loại nào tốt hơn tuyệt đối,
chỉ có loại phù hợp hơn với từng mục đích. Nếu mục tiêu của bạn là cải tạo đất lâu dài, xử lý đất xấu, tăng hữu cơ, cải thiện cấu trúc đất, dùng cho vườn rộng hoặc cây lâu năm, compost thường là lựa chọn nền tảng hơn. Nếu mục tiêu của bạn là trồng rau tại nhà, chăm cây trong chậu, cây con, phục hồi cây yếu, bổ sung dinh dưỡng hữu cơ nhẹ nhàng và dễ sử dụng, phân trùng quế thường phù hợp hơn. Nếu bạn có điều kiện, dùng cả hai. Cách tốt nhất là không đặt chúng vào thế đối đầu. Hãy để compost làm việc của compost, hãy để phân trùng quế làm việc của phân trùng quế. Compost xây nền đất, phân trùng quế nuôi vùng rễ. Compost phù hợp với chiến lược dài hạn, phân trùng quế phù hợp với chăm sóc tinh hơn, nhất là trong mô hình nhỏ. Compost giống như bữa ăn nền tảng cho đất, phân trùng quế giống như phần bổ sung chất lượng cho cây. Khi hiểu như vậy, bạn sẽ không còn bị rối bởi những lời quảng cáo kiểu loại này tốt nhất, loại kia cao cấp nhất, chỉ cần dùng loại này là cây khỏe. Trong thực tế, cây khỏe không đến từ một loại phân duy nhất. Cây khỏe đến từ một hệ thống chăm sóc đúng, đất tốt, nước đúng, ánh sáng đủ, rễ khỏe, dinh dưỡng cân bằng và người trồng biết quan sát. Nếu bạn chỉ nhớ một điều sau bài này, hãy nhớ câu này. Đất khỏe trước, cây khỏe sau. Compost giúp bạn nuôi đất. Phân trùng quế giúp bạn chăm cây và vùng rễ tốt hơn. Và khi đất được nuôi đúng, cây được chăm đúng, thì khu vườn của bạn không chỉ xanh trong vài ngày, mà có thể khỏe qua từng mùa. Vì vậy, lần tới khi bạn đứng trước hai bao phân, một bên là phân trùng quế, một bên là compost, đừng hỏi ngay bao nào tốt hơn. Hãy hỏi đất của mình đang cần cải tạo hay cây của mình đang cần phục hồi. Mình đang trồng trong chậu nhỏ hay đang chăm cả một luống đất lớn? Mình cần hiệu quả ngắn hạn cho cây hay cần xây nền đất dài hạn? Khi trả lời được những câu hỏi đó, bạn sẽ biết nên chọn loại nào. Và đó mới là cách dùng phân hữu cơ thông minh. Không chọn theo cảm tính, không chọn theo giá tiền, không chọn theo lời quảng cáo, mà chọn theo đúng nhu cầu của đất và cây.